Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng, giải bài tập, phần luyện tập trung của chương 2. Sau bài 4 và bài 5 là phần phương trình quy về phương trình bậc nhất một ẩn và bất đẳng thức và tính chất của nó. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ ta vào bài ngày hôm nay. Bài đầu tiên đó là bài 2.12, giải các phương trình sau. Phần A là 2 thừa số với x cộng 1 bằng 5x trừ 1 thừa số với x cộng 1. Ta nhận xét thấy rằng cả hai vế của phương trình này đều có chứa thừa số là x cộng 1. Giống nhau, do đó chúng ta thực hiện chuyển vế để xuất hiện nhân tử chung. Ta thực hiện chuyển vế trái sang vế phải thì ta được là 5x trừ 1 thừa số với x cộng 1 trừ đi 2 thừa số x cộng 1 bằng 0. Lúc này có nhân tử chung là x cộng 1 thì còn lại là 5x trừ 1 rồi trừ đi 2 bằng 0. Thừa số x cộng 1 để nguyên, ta thực hiện thu gọn cái thừa số thứ hai là 5x trừ 1 trừ 2 thành 5x trừ 3 bằng 0. Lúc này phương trình đã cho đưa về dạng phương trình tích x cộng 1 thừa số với 5x trừ 3 bằng 0. Thì thừa số thứ nhất là x cộng 1 bằng 0 hoặc thừa số thứ hai là 5x trừ 3 bằng 0. X cộng 1 bằng 0 thì suy ra x bằng trừ 1, còn 5x trừ 3 bằng 0 thì 5x bằng 3. Rồi sau đó chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho 5 thì được x bằng 3 phần 5. Do đó ta kết luận. Vậy phương trình đã cho có hai nghiệm là x bằng trừ 1 và x bằng 3 phần 5. Ta sang phần B. Phương trình là trừ 4x cộng 3 thừa số với x bằng 2x cộng 5 thừa số với x. Cũng tương tự như phần A, ta nhận xét cả hai vế của phương trình đều có chứa thừa số x giống nhau. Do đó chúng ta thực hiện chuyển vế để làm xuất hiện nhân tử chung và từ đó chúng ta đưa về dạng phương trình tích quen thuộc. Ta thực hiện chuyển vế trái sang vế phải thì được là 2x cộng 5 thừa số với x trừ đi, ta mở ngoặc ra là trừ 4x cộng 3 thừa số với x thì bằng 0. Sau khi chuyển vế và lật lại phương trình thì ta thấy vế trái có thừa số x là nhân tử chung. Như vậy còn lại là 2x cộng 5 trừ đi trừ 4x tức là cộng với 4x. Rồi trừ đi cộng 3 tức là trừ đi 3 thì bằng 0. Ta thực hiện bỏ ngay dấu ngoặc đằng trước có trừ luôn đó. Lúc này ta được x thừa số với trong ngoặc là 6x cộng 2 bằng 0. Ta đã đưa phương trình đã cho về phương trình tích. Tích của hai thừa số bằng 0 thì hoặc thừa số thứ nhất bằng 0 hoặc thừa số thứ hai bằng 0. Do đó x bằng 0 hoặc 6x cộng 2 bằng 0. Tức là 6x bằng trừ 2 thì x bằng trừ 2 phần 6. Phân số chưa tối giản ta rút gọn đi, còn trừ 1 phần 3. Kết luận. Vậy phương trình đã cho có hai nghiệm. Nghiệm thứ nhất là x bằng 0 và nghiệm thứ hai là x bằng trừ 1 phần 3. Ta sang bài 2.13. Để loại bỏ x%, một loại tảo độc khỏi một hồ nước, người ta ước tính chi phí cần bỏ ra là. Ta thức CX bằng 50x trên 100 trừ x, đơn vị là triệu đồng, với x lớn bằng 0 nhỏ hơn 100. Nếu ta bỏ ra 450 triệu đồng, người ta có thể loại bỏ được bao nhiêu phần trăm loại tảo độc đó? Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Ta có công thức CX bằng 50x trên 100 trừ x. Thì điều kiện để biểu thức có nghĩa là x lớn bằng 0 nhỏ hơn 100. Ở đây đề bài đã hướng dẫn cho chúng ta lập phương trình, ta hiểu một chút nữa là xong thôi. Yêu cầu là nếu bỏ ra 450 triệu đồng thì lúc này ta hiểu rằng CX bằng 450. Do đó ta có phương trình. Ta thay chỗ của CX bằng 450 thì ta được là 450 bằng 50x trên 100 trừ x. Chúng ta đi giải phương trình này. Ta thấy cả hai vế cùng chia hết cho 50.
Vì 450 chia hết 50 và tử là 50x chia hết 50. Do đó chúng ta thực hiện chia hai vế cho 50 thì được vế bên trái này còn lại là 9 và vế bên phải chia 50 thì còn lại là x trên 100 trừ x. Lúc này ta giải phương trình tìm được thì quy đồng và khử mẫu luôn. Thì ta được x bằng 9 nhân với 100 trừ x. Như vậy x bằng 9 nhân 100 là 900, rồi trừ đi 9 nhân x là 9x. Thực hiện chuyển vế thì được x cộng 9x bằng 900. Vậy 10x bằng 900 thì x bằng 900 chia cho 10. X thì bằng 900 chia 10 được 90. X bằng 90 thì thỏa điều kiện là x lớn hơn bằng 0, nhỏ hơn 100 cho nên ta chọn. Từ đây ta trả lời bài toán. Là vậy, nếu bỏ ra 450 triệu đồng thì sẽ loại bỏ được 90% tảo độc đó. Ta sang bài 2.14, giải các phương trình sau. Phần A là 1 trên x cộng 2 trừ đi 2 trên x bình trừ 2x cộng 4 bằng x trừ 4 trên x mũ 3 cộng 8. Thì đây là phương trình chứa ẩn ở mẫu, cho nên điều kiện xác định là x cộng 2 khác 0. Từ đây ta suy ra x khác trừ 2. Còn cái đa thức x bình trừ 2x cộng 4, đa thức này lớn hơn 0. X mũ 3 cộng 8 thì phân tích thành tích của hai cái mẫu ở vế bên trái. Do đó điều kiện xác định của bài toán này chỉ còn có x khác trừ 2 mà thôi. Ta thực hiện quy đồng mẫu cả hai vế. Thì mẫu thức chung chính là x cộng 2 thừa số x bình trừ 2x cộng 4. Và nó cũng chính là x mũ 3 cộng với 8. Do đó, ở vế trái sẽ là 1 nhân với x bình trừ 2x cộng 4 trừ đi 2 thừa số với x cộng 2. Trên mẫu là x cộng 2 thừa số x bình trừ 2x cộng 4. Bằng với bên phải là x trừ 4 trên x mũ 3 cộng 8. Như vậy lúc này ta được là x bình trừ 2x cộng 4 trừ 2x trừ đi 4 vì thực hiện nhân trừ 2 với cộng 2 bên trong ngoặc đó. Mẫu của phân thức này chính là x mũ 3 cộng với 8. Thì bằng với bên phải là x trừ 4 trên x mũ 3 cộng 8. Ta thực hiện khử mẫu x mũ 3 cộng 8 đi thì còn lại là trên tử thứ nhất là x bình trừ 2x thành trừ 4x. Rồi chuyển vế cái x ở vế phải sang thành trừ x và chuyển trừ 4 sang thành cộng 4. Còn cộng trừ 4 ở vế bên trái thì nó triệt tiêu và bằng 0. Lúc này phương trình trở về dạng phương trình bậc 2 cho nên chúng ta thực hiện phân tích vế trái thành nhân tử bằng phương trình tích. Thì nhóm hai hạng tử đầu là x bình trừ 4x. Thì ta lấy x làm nhân tử chung còn x trừ 4. Còn hai hạng tử sau là trừ x cộng 4 đưa vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ thì được là trừ x trừ 4 bằng 0. Lúc này xuất hiện x trừ 4 làm nhân tử chung. Còn lại là x trừ 1 bằng 0. Ra phương trình tích thì ta suy ra x trừ 4 bằng 0 hoặc là x trừ 1 bằng 0. Ta giải hai cái phương trình nhỏ này. X trừ 4 bằng 0 thì x bằng 4. Còn x trừ 1 bằng 0 thì suy ra x bằng 1. Hai giá trị x bằng 4 và x bằng 1 thì đều thỏa điều kiện là x khác trừ 2. Cho nên ta ghi là chọn. Hoặc là ghi là thỏa điều kiện cũng được. Cô thường ghi là chọn cho nó ngắn gọn. Từ đây ta kết luận. Vậy phương trình đã cho có hai nghiệm là x bằng 4 và x bằng 1. Tiếp theo ta sang phần B là giải phương trình 2x trên x trừ 4 cộng với 3 trên x cộng 4 bằng x trừ 12 trên x bình trừ 16. Thì đây là phương trình có chứa ẩn ở mẫu cho nên điều kiện xác định là x khác 4 và x khác trừ 4. Bởi vì cái mẫu x bình trừ 16 khi phân tích thành nhân tử nó sẽ là x trừ 4 thừa số x cộng 4. Như vậy mẫu thức chung chính là x trừ 4 thừa số x cộng 4, cho nên ở vế trái ta có 2x thừa số x cộng 4 cộng 3 nhân x trừ 4. Trên mẫu thức chung là x trừ 4 nhân x cộng 4. Còn vế bên phải là x trừ 12. Dưới mẫu x bình trừ 16 chúng ta phân tích luôn thành x trừ 4 thừa số x cộng 4. Lúc này hai vế của phương trình có mẫu giống nhau, do đó chúng ta thực hiện khử mẫu. Ta thực hiện khử mẫu ở hai vế và thực hiện nhân vế trái phần tử thì được là 2x bình
cộng 8x cộng với 3x trừ đi 3 x 4 là 12 bằng với bên phải là x trừ 12. Bây giờ ta thực hiện chuyển hết sang vế trái thì được 2x bình cộng 8x cộng 3x, ta thu gọn lại luôn thì bằng cộng 11x trừ 12, và thực hiện chuyển vế x trừ 12 sang thành trừ x cộng 12. Vế phải còn lại là 0. Ta thực hiện thu gọn ở vế bên trái thì được là 2x bình cộng với 11x trừ x thì còn cộng 10x, còn cộng trừ 12 nó triệt tiêu. Do đó vế bên trái chỉ còn là 2x bình cộng 10x bằng 0. Phương trình bậc hai khuyết thì lúc này chúng ta thực hiện đặt nhân tử chung là 2x thì còn x cộng với 5 ở trong ngoặc bằng 0. Tích hai thừa số bằng 0 thì hoặc thừa số thứ nhất bằng 0 hoặc thừa số thứ hai bằng 0. Như vậy 2x bằng 0, ta suy ra x bằng 0 thì thỏa điều kiện là x khác cộng trừ 4 hoặc là x cộng 5 bằng 0 thì ta suy ra x bằng trừ 5. X bằng trừ 5 cũng thỏa điều kiện x khác cộng trừ 4. Từ đây ta kết luận vậy phương trình đã cho có 2 nghiệm. Nghiệm thứ nhất là x bằng 0 và nghiệm thứ hai là x bằng trừ 5. Chúng ta sang bài 2.15. Cho A lớn hơn B, chứng minh rằng câu A là 4A cộng 4 lớn hơn 4B cộng 4. Ta nhận xét thấy đề bài cho A lớn hơn B. Như vậy muốn làm xuất hiện 4A 4B, ta thực hiện nhân cả hai vế với 4. Nhưng mà vế bên trái thì cộng thêm 4, vế bên phải cộng thêm 3. Do đó chúng ta sẽ dùng tính chất bắc cầu của bất đẳng thức để giải quyết bài toán này. Ta bắt đầu như sau. Ta có A lớn hơn B. Điều kiện là giả thiết cho. Bây giờ ta thực hiện nhân cả hai vế với 4. Nhân với số dương thì bất đẳng thức giữ nguyên chiều. Như vậy ta được 4A lớn hơn 4B. Vì vế bên trái là 4A cộng 4 cho nên lúc này chúng ta thực hiện cộng hai vế của bất đẳng thức này với 4. Ta được là 4A cộng 4 sẽ lớn hơn 4B cộng 4. Và ta gọi đây là điều số 1. Tìm được. Bây giờ để so sánh 4B cộng 4 với 4B cộng 3 thì ta so sánh 4 với 3 trước. Vậy ta ghi là mà 4 lớn hơn 3. Điều này là hiển nhiên. Lúc này ta thực hiện cộng hai vế với 4B thì ta được 4B cộng 4 sẽ lớn hơn 4B cộng 3. Và ta gọi đây là điều số 2. Ta nhìn vào hai điều 1 và 2 thì ta thấy 4A cộng 4 lớn hơn 4B cộng 4, 4B cộng 4 lại lớn hơn 4B cộng 3. Do đó từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được 4A cộng 4 lớn hơn 4B cộng 3. Như vậy ở đây chúng ta đã sử dụng tính chất bắc cầu của bất đẳng thức và đây chính là điều phải chứng minh. Với bài toán tương tự như vậy ở câu B, nhưng lúc này chúng ta sẽ thực hiện nhân cả hai vế với số âm. Bởi vì ta có là trừ 3A và trừ 3B trong cái bất đẳng thức. Chúng ta bắt đầu bài toán này như sau. Ta có A lớn hơn B theo giả thiết. Ta thực hiện nhân hai vế với trừ 3 thì ta được trừ 3A sẽ nhỏ hơn trừ 3B. Bởi vì nhân hai vế của bất đẳng thức với cùng một số âm thì bất đẳng thức phải đổi chiều. Khi ta có trừ 3A nhỏ hơn trừ 3B thì lúc này ta thực hiện cộng hai vế với 1 thì ta được 1 trừ 3A nhỏ hơn 1 trừ 3B. Ta gọi đây là điều số 1. Bây giờ ta đi so sánh. Đầu tiên là ta có 1 thì nhỏ hơn 3. Điều này là hiển nhiên. Lúc này ta cộng cả hai vế của bất đẳng thức 1 nhỏ hơn 3 với trừ 3B thì ta được 1 trừ 3B nhỏ hơn 3 trừ đi 3B. Ta gọi đây là điều số 2. Và khi nhìn phép trừ nhiều bạn học sinh là có thể khó hiểu thì nhớ là ta hiểu là ta cộng cả hai vế với trừ 3B nhé. Như vậy lúc này từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được 1 trừ đi 3A nhỏ hơn 3 trừ đi 3B. Thì đây là điều phải chứng minh. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.